Association of Southeast Asian Nations, được viết tắt là ASEAN. Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, được viết tắt là ASEAN, là một hiệp hội kinh tế và chính trị của các quốc gia Đông Nam Á, được thành lập vào năm 1967 bởi Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan. Hội nghị thành lập được tổ chức tại Bangkok, Thái Lan. ASEAN đặt mục tiêu tăng cường phát triển kinh tế, xã hội và văn hóa trong và giữa các quốc gia thành viên. Ở một mức độ nào đó, hiệp hội không có thẩm quyền hành pháp siêu quốc gia như EU. Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN, được thành lập vào ngày 8 tháng 8 năm 1967, Bangkok. Trụ sở chính, Jakarta, Indonesia. Địa chỉ, 70A, Jalan Sisingamangaraja, Jakarta, 12110. Người sáng lập, Bộ Ngoại giao Malaysia, Bộ Ngoại giao Cộng hòa Singapore, Bộ Ngoại giao Thái Lan. Số lượng thành viên, 10 quốc gia. ASEAN có diện tích 4,46 triệu km bình phương, chiếm 3% diện tích đất liền của trái đất, và dân số khoảng 600 triệu người, chiếm 8,8% dân số thế giới. Đến năm 2010, tổng GDP danh nghĩa đã tăng lên 1,8 nghìn tỷ đô la Mỹ. Nếu ASEAN là một thực thể duy nhất, nó sẽ được xếp hạng là nền kinh tế lớn thứ 9 trên thế giới. Tiền thân của ASEAN là một tổ chức được gọi là Hiệp hội Đông Nam Á, thường được viết tắt là ASA, bao gồm Philippines, Malaysia và Thái Lan. ASA được thành lập vào năm 1961. ASEAN đã tiếp quản vai trò của tổ chức này khi nó được thành lập vào ngày 8 tháng 8 năm 1967. Các bộ trưởng ngoại giao từ 5 quốc gia Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore và Thái Lan đã gặp nhau tại Bộ Ngoại giao Thái Lan ở Bangkok và ký tuyên bố ASEAN, thường được gọi là Tuyên bố Bangkok. 5 bộ trưởng ngoại giao: Adam Malik của Indonesia, Narciso Ramos của Philippines, Abdul Razak của Malaysia, S. Rajaratnam của Singapore và Thanat Khoman của Thái Lan được coi là những người sáng lập ra tổ chức này. Bối cảnh hình thành ASEAN là mong muốn tạo ra một môi trường bên ngoài ổn định để giới tinh hoa cầm quyền của các quốc gia thành viên có thể tập trung vào việc xây dựng bản sắc dân tộc. Nỗi lo sợ chủ nghĩa cộng sản, sự suy giảm lòng tin vào các cường quốc bên ngoài trong những năm 1960 và việc theo đuổi phát triển kinh tế quốc gia là những yếu tố quan trọng. Indonesia cũng có tham vọng phát triển thành một siêu cường khu vực thông qua hợp tác khu vực. Trong khi Malaysia và Singapore hy vọng kiềm chế Indonesia bằng cách ràng buộc họ vào một sự hợp tác mở rộng. Không giống như Liên minh châu Âu, EU, ASEAN được thiết kế để phục vụ chủ nghĩa dân tộc. Năm 1976, nhà nước Melanesia của Papua New Guinea được cấp quy chế quan sát viên. Vào những năm 1970, tổ chức này theo đuổi một chương trình dựa trên hợp tác kinh tế sau hội nghị thượng đỉnh ở Bali vào năm 1976. Chương trình này sụp đổ vào giữa những năm 1980 và không được hồi sinh cho đến khi Thái Lan đề xuất về các khu vực thương mại tự do khu vực vào năm 1991. Khối này phát triển khi Brunei Darussalam trở thành thành viên thứ 6 khi nước này gia nhập vào ngày 8 tháng 1 năm 1984. Chỉ một tuần sau khi đất nước giành được độc lập. Ngày 28 tháng 7 năm 1995, Việt Nam trở thành thành viên thứ 7 của ASEAN. Lào và Myanmar gia nhập 2 năm sau đó, vào ngày 23 tháng 7 năm 1997. Campuchia dự kiến sẽ gia nhập cùng lúc với Lào và Myanmar, nhưng đã bị ngăn cản do các cuộc đấu tranh chính trị nội bộ trong nước. Cuối cùng, Campuchia đã gia nhập vào ngày 30 tháng 4 năm 1999, sau khi tình hình đã ổn định. Các hiệp định thương mại tự do. Hiệp định AFTA, khu vực thương mại tự do ASEAN, là hiệp định thương mại tự do của các nước ASEAN. Khi được ký kết vào ngày 28 tháng 1 năm 1992 tại Singapore. Hiệp định này bao gồm 6 quốc gia và hiện nay đã được mở rộng lên 10 quốc gia. Đối với 4 quốc gia cuối cùng, việc ký kết hiệp định AFTA là điều kiện tiên quyết để gia nhập ASEAN. Trung Quốc và ASEAN đã ký kết hiệp định thương mại tự do. Hiệp định đối tác kinh tế toàn diện khu vực RCEP đã được ký kết vào ngày 15 tháng 11 năm 2020 tại hội nghị thượng đỉnh ASEAN
lần thứ 37. Thỏa thuận này sẽ có hiệu lực sau khi được các quốc gia thành viên tương ứng phê chuẩn, quá trình này có thể mất tới 2 năm. 10 quốc gia thành viên của ASEAN, cộng với Úc, Nhật Bản, Trung Quốc, New Zealand và Hàn Quốc, đang tham gia vào thỏa thuận. 15 quốc GIAC có tổng dân số là 2,2 tỷ người và RCEP sẽ là khu vực thương mại tự do lớn nhất thế giới, xét về cả dân số và GDP. Khu vực không có vũ khí hạt nhân, Hiệp định SEANWFZ, còn được gọi là Hiệp định Bangkok, đặt mục tiêu Đông Nam Á sẽ vẫn là một khu vực phi vũ khí hạt nhân. Hiệp định này được tất cả các thành viên ASEAN hiện tại ký kết vào ngày 15 tháng 12 năm 1995 và có hiệu lực vào năm 1997.